Tháng 5 năm 1909, Đô đốc Lý Chuẩn nhận định của Tổng đốc Lưỡng Quảng Trung Quốc Trương Nhân Tuấn đem theo 3 pháo thuyền đổ bộ lên một dải đảo thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Cuộc xâm phạm chớp nhoáng này mở đầu và kéo dài hành động xâm chiếm của Trung Quốc đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam cho đến ngày nay. Những ngày đầu tháng 7 năm 2019, tức tròn 110 năm sau, tàu khảo sát Trung Quốc Hải Dương Địa chất 8 cùng với 2 tàu hộ tống số hiệu 3901 12.000 tấn có vũ trang và 37111 2.200 tấn đã ngang nhiên vào vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam khảo sát địa chấn. Hơn một thế kỷ, dù để nhận diện rõ khuôn mặt và bản chất tranh chấp xâm phạm bành trướng của Trung Quốc lên vùng biển thuộc chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam. Cũng mùa hè năm 1909, chính quyền tỉnh Quảng Đông khi công khai cấm cờ trên đảo và bắn 21 phát súng đại bác của Hải quân tỉnh Quảng Đông tại một số đảo ở Hoàng Sa, Trung Quốc tự gọi là Tây Sa, và chủ ý khẳng định Hoàng Sa là đất vô chủ. Trước cột mốc 1909, trong khi 93 năm trước, tức năm 1906, vua Gia Long đã biệt phái đội Hoàng Sa cùng thủy quân nhà Nguyễn ra thăm dò, đo đạc, thủy trình và cầm cờ trên quần đảo Trường Sa. Hầu hết các tư liệu phương Tây xuất bản vào đầu thế kỷ thứ 19 đều ghi lại bằng chứng lịch sử này. Từ bấy đến nay, Trung Quốc trong nhiều cứ liệu được trưng ra, cố ngụy tạo để gọi là cổ sử, thì dữ liệu tuyên bố Tây Sa là đất vô chủ từ năm 1909 và cố tự vả vào chính gương mặt lịch sử. Từ cột mốc 1816 đến nay, Việt Nam về mọi mặt đã chứng minh chủ quyền chiếm hữu thật sự, liên tục, hòa bình đối với 2 quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa theo các định nước pháp lý quốc tế đương thời được nhiều quốc gia khác công nhận. Những ngày này, nhân danh hoạt động thăm dò khảo sát địa chấn mang theo tàu hộ tống hạng nặng có trang bị vũ trang, Trung Quốc ngang nhiên như đi vào chốn vô chủ, hay cũng như ngày xưa tự lờ đi, tự xóa bỏ mọi đặc quyền có chủ để vi phạm thô bạo dùng chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam. Việt Nam đã tỏ rõ tinh thần hòa hiếu, ý chí hòa bình khi thông qua nhiều cuộc tiếp xúc với phía Trung Quốc, triển khai các biện pháp phù hợp, thực thi chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đúng pháp luật nhằm bảo vệ vùng biển Việt Nam. Bởi hơn ai hết, đất nước này, dân tộc này trải ngàn năm bắc thuộc, đi qua 2 cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại, càng thấu rõ giá trị của hòa bình là vạn đại. Để có được hòa bình, phải bước qua chiến tranh, phải đi trong đổ nát, phải lớn lên từ mất mát, tha bổng với kẻ toan giết mình, giữ hòa hiếu với chúng xâm lược mình, như lời của Ức Trai hơn 600 năm trước. Nghĩ về kế lâu dài của nước nhà, tha kẻ hàng 10 vạn sĩ binh, sửa hòa hiếu cho 2 nước, tắt muôn đời chiến tranh. Phú Núi Chí Linh, Nguyễn Trãi. Theo tiền nhân, ta sửa hòa hiếu cho 2 nước, nhưng cơ mưu xâm chiếm, bản chất bành trướng, phía bên họ đâu chịu tắt cho muôn đời. Từ trên đỉnh Vạn Lý Trường Thành, nhìn dắt qua con đường đá treo leo chập trùng, tôi tự hỏi, hàng ngàn năm trước, tổ tông họ đã biết dựng thành lũy để ngăn chặn, chống trả sự xâm lấn của các lân bang bộ tộc, để rồi hàng ngàn năm sau, bức tường vô tận ấy vẫn sừng sững, mà bài học của tiền nhân lại được hậu thế hoán đổi bằng hành vi đi lấn chiếm, xâm phạm chủ quyền của các nước láng giềng. Từ nơi cầu tàu, nhìn về dãy lụa xanh Trường Sa lớn, dưới những đợt sóng bạc đầu, tôi nhìn thấy nhấp nhô những hàng cọc, chẳng sống giữ nhà. Lời dạy của cha ông thuở bạch đằng gian dậy sóng, vẫn đầm lòng, vẫn thao thức, cứ thôi thúc xâm phạm chủ quyền của quốc gia này bởi tính hiếu chiến và tham vọng vẽ lại bản đồ thế giới, lún sâu vào cuộc chiến thương mại với quốc gia khác bởi một phần cơ bản không tôn trọng và đảm bảo sự tôn trọng quyền sở hữu trí tuệ của quốc gia ấy. Trí tuệ của dân tộc Trung Hoa đáng được ngưỡng vọng,
Chủ quyền của đất nước Trung Hoa luôn được tôn trọng, nhưng trí tuệ ấy đang bất chấp tôn trọng sở hữu trí tuệ của nước khác, nhân danh chủ quyền để xâm phạm chủ quyền của một quốc gia khác. Vẽ lại bản đồ thế giới làm gì? Hãy nắn lại nhân tâm mình. Đất trời theo đó mà thuận hợp dần xoay. Xây thành đắp lũy phòng vệ mình làm gì? Khi tự rào chắn lòng ái quốc, coi rẻ hòa bình, cô lập với đại cục. Tôi xin kính tặng quý khán giả một đoạn độc thoại ngắn của nhân vật Dương Nhân Nga mà tôi được thụ diễn năm 1979. Vào 9 năm mà đất nước ta bị tấn công một loạt 7 tỉnh biên giới bởi giặc phương Bắc, tôi Dương Nhân Nga xin tế cao cùng Hoàng Thiên Hậu Thổ, cùng anh linh các đấng tiên dương. Có phải chân hồn thiên sông núi đang quyển khoay trầm hương, xin chứng cho hơi thở của Dương Nhân Nga đang hòa cùng hơi thở chung của trăm họ. Đôi tay tôi thay cho triệu cánh tay người đã làm nên lịch sử, nâng lông bào tiền đế như nâng gánh nặng sơn hà. Đấy là quyền tự chủ, là niềm khát khao lạc nghiệp Âu ca, là nghiệp cả của tiên dân mà nghìn xưa giờ rửa thẹn. Để trời Nam rực rỡ ánh Minh Châu, để chân Minh hào kiệt dung tiên rồng, đời đời bất khuất. Từ bấy đến nay, Trung Quốc trong nhiều cứ liệu được trưng ra, cố ngụy tạo để gọi là cổ sử, thì dữ liệu tuyên bố Tây Sa là đất vô chủ từ năm 1909 và cố tự giả vào chính